Ồ, chính phủ sẽ hỗ trợ cho mỗi một gia đình, không phải, cho mỗi một người 2.000 đô một tháng trong suốt 4 tháng, lên đến 4 tháng, up to 4 months. Ngon. Hello các bạn, hôm nay mình đổi cái góc này cho nó mới mẻ một chút, nhìn cho đỡ chán. Nhưng mà cái góc này thì nhìn mấy mặt nó tròn quay. Mình mới đọc một cái thông tin ở trên trang của chính phủ á, thì ngoài cái hỗ trợ EI là trợ cấp cái bảo hiểm thất nghiệp, thì sẽ có nhiều những bạn sẽ không gọi là chưa có đủ điều kiện để apply cái EI á. EI là gì? Các bạn coi cái video clip trước nhé. Thì nếu mà các bạn không có đủ điều kiện apply EI thì mình đã nói là vào tháng 4 á, chính phủ sẽ có một cái plan khác để hỗ trợ cho những cái người đó. Và cái plan này á, nó up to, gọi là chính phủ sẽ hỗ trợ đến 2.000 và cho đến lên đến 4 tháng. Có nghĩa là tùy điều kiện, tùy mỗi người, có thể 1 tháng 2 tháng, có người hỗ trợ 3 tháng 4 tháng, maximum là 4 tháng. Và up to 2.000, có nghĩa là có thể cũng 500, 600 hoặc là 1.000, 2.000 gì đó, đó là tùy. Mà đó mình chưa biết cụ thể, nhưng mà mình nghĩ là như vậy, tại vì mình thấy cái cách người ta viết á, nên là như vậy. Nhưng mà cái chủ đề ngày hôm nay á, giống như tiêu đề á, là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tạo cái account CRA. Thì cái account CRA là cái account mà bên nó là viết tắt của cái chữ Canada Avenue, A là agency ha. Thì cái đó bên nội nôm na nó là cục thuế của bên Canada này. Thì mình tạo cái account đó làm chi? Để thí dụ như bạn đi làm, thì đây đang là cái mùa khai thuế, thì thí dụ bạn tạo cái account đó xong bạn có thể khai thuế, bạn tự khai thuế thì bạn không tốn tiền. Còn nếu mà bạn nhờ công ty khai thuế á, thì người ta khai thuế thì bạn cũng nên có một cái account, tại vì cái account này sẽ sử dụng để mình apply cho cái chương trình cái plan hỗ trợ này của chính phủ sắp tới. Thì mỗi người nên tạo một cái account CRA. Thì để cái vlog này có thể gọi là reusable, có nghĩa là các bạn sau này có thể search ra, các bạn có thể xài lại. Thì cái thông tin mà cái gói hỗ trợ này mình chỉ cung cấp thêm vào trong cái video clip này thôi. Còn cái chính hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn tạo cái account đó. Thì cái account đó nó cũng không quá khó, nhưng mà nó có một số cái phức tạp mà mình lưu ý trước khi mình làm. Tại vì nếu mà mình sơ suất mình làm sai á, thì mình sẽ rất là rắc rối cho mình. Ok, bây giờ mình bắt đầu nhé. Ok, thì ở đây là trang của chính phủ. Mình sẽ để cái link này ở bên dưới, ở phần description, các bạn có thể vô đọc ha. Ở đây đầu tiên mình sẽ new release nè, mình sẽ nói về cái new release này. Thì chính phủ nói chung là nó care về cái việc mà cái bệnh viêm phổi này á. Thì họ mới thành lập ra một cái gọi là quỹ hỗ trợ nè, cái tên này ha. Ok, nói chung là để gì đó lý do tại sao rồi, tại vì có một số người không apply được EI nè, thì bạn có thể có thêm cái khác hỗ trợ. Nói chung là đây là cái thông báo của chính phủ đó. Ở đây thì nó quote một số cái câu nói của gọi là minister, là bộ trưởng tài chính nè đó, bộ trưởng về bộ lao động thương binh xã hội nè, giống như bên mình này gọi vậy, nhưng mà thực ra nó gọi là bộ trưởng lao động, bộ trưởng của mấy người đi làm á, về cái cục mà quản lý những người đi làm á đó. Rồi dưới đây những cái thông tin ngoài rề thôi. Thì cái gói này á, mình search thử ở trên mạng. Ở đây thì chính phủ không nói nhiều, nhưng mà mình search thử trên mạng á. Đây, các bạn có thể paste cái dòng chữ đó vô ha. Thì các bạn có thể thấy một cái website đó lên tên là cupa.ca nè. Thì cái trang web này á, thì mình thấy nó là trang của hiệp hội những gọi là
người đi làm á, nói chung là mình không biết dùng từ tiếng Việt làm sao đó, nói chung là cái hiệp hội đó. Thì trong đây nó sẽ có là cái Q&A nè đó, thì cái Q&A này của người ta có đầy đủ những cái thông tin hết luôn, các bạn có thể đọc trên đây. Thì mình phân tích một số cái ha, thí dụ như ở đây người ta tô đậm nè, cái này sẽ cái form mà điền để apply á, sẽ available trên một cái trang website của chính phủ vào ngày 6 tháng 4 rồi. Cái này là giới thiệu thôi. Rồi how much will I get là câu hỏi tự đặt ra nè, thì bạn có thể trả 2.000 một tháng và up next 4 months đó, back day to March 15th. Ok, đó thì đó là như vậy. Rồi ngoài ra thì các bạn khi nào mà gọi là cái chỗ nào để tôi apply được á đó, thì cũng giống như vậy, thì người ta mới phân ra thành 3 cái. Một đó là bạn access vô cái CA account nè đó, đây là một cái thông tin hồi nãy mình có nói. Cái thứ hai là bạn có thể access vô cái My Service Canada account nè, cái này thì mình không biết là gì, mình có thể là cái này mình tìm hiểu sau ha. Hoặc là bạn gọi điện, và cái chuyện gọi điện này là mình có kinh nghiệm rồi, là rất lâu nên các bạn nên bỏ qua phần này. Tại vì cái này dành cho những người lớn tuổi, người ta không biết gọi là không biết truy cập vô internet, không có biết lên mạng là gì á, thì người ta sử dụng cái này, người ta dùng phone người ta gọi. Còn hai mình là đã biết công nghệ, mình nói chung là không cần các bạn phải biết quá nhiều chuyên sâu IT gì hết á, các bạn chỉ cần biết sử dụng internet, biết lên mạng là các bạn có thể sử dụng được cái này ha. Nên sử dụng, đã tạo cái account này rồi thì bạn có account này bạn sẽ apply được. Và cách thức như thế nào thì mình chưa biết, mình có thể mình sẽ làm một cái vlog khác mình giới thiệu. Rồi nếu mà tôi đã bị cho nghỉ việc, lay off ở đây không phải là bị đuổi nha, có nghĩa là doanh nghiệp người ta bị người ta phải đóng cửa cái cửa hàng hoặc là cái công ty của người ta vì lợi nhuận, người ta sợ lỗ hay gì đó, thì người ta đóng cửa tạm thời, thì bạn sẽ bị mất việc cái tạm thời đó thôi, chứ không phải là bạn bị đuổi luôn đó. Hoặc có thể là bạn bị đuổi luôn cũng được, nhưng mà trong cái thời gian bạn không phải gọi là bị đuổi mà gọi là bị sa thải ha. Nó không phải là chịu đuổi, tại đuổi thí dụ như bạn vi phạm một cái gì đó thì bạn bị đuổi, thì khi mà bạn bị đuổi á thì bạn sẽ không có được nhận mấy cái benefit. Còn nếu mà bạn bị sa thải vì một lý do khách quan, lý do gì cho chính phủ, hoặc là bị do dịch bệnh như nè, thì bạn sẽ được apply những chương trình này. Rồi câu hỏi này có nghĩa là tôi đã bị lay off, tôi đã bị sa thải và tôi đã apply for cái EI là bảo hiểm thất nghiệp thì sao? Thì nếu người ta trả lời là nếu bạn đã apply vô á thì bạn không cần apply cho cái này. Và khi mà bạn claim á, có nghĩa là khi mà chính phủ người ta xét á, thì nó sẽ tự động, nó automatically là nó tự động nó cover, nó chuyển đổi qua cái gói này ha. Còn nếu I don't verify for EI, nếu mà tôi không có gọi là đủ điều kiện cho EI thì sao? Thì nếu mà tôi không đủ điều kiện á, if you have 5,000 employment income, they can make application. Bạn nếu mà tôi không đủ điều kiện cho EI mà bạn đủ điều kiện cho cái SEP này á, nếu mà bạn có 5.000, gọi là bạn đã kiếm được hơn 5.000 income cho tổng cái cho chính bạn, hoặc là self employment income nè, hoặc là sinh đẻ nè, parental leave này có nghĩa là gọi là nghỉ mà để làm gọi là làm tròn bổn phận của cha mẹ, là chăm sóc con cái này nọ, nghỉ để chăm sóc con cái á, thì nó gọi là parental leave benefit 19 là trong cái năm 2019 á, và trong 12 tháng á, thì bạn có thể làm cái application này. Đây là điều kiện ha. Rồi khi nào mà tôi có thể nhận được cái benefit này thì cái chương trình này nó sẽ mở vào 6 tháng 4 và bạn sẽ nhận được sau 10 ngày khi tính từ ngày bạn submit cái form để xin ha. Cái đó là cái thời gian. Rồi receive, nếu sẽ như thế nào nếu mà tôi đang nhận cái benefit từ cái trợ cấp cái trợ cấp thất nghiệp,
thì bạn sẽ tiếp tục nhận you will continue receive nè, bạn sẽ tiếp tục nhận cái benefit đó mà bạn không được chuyển đổi qua cái benefit mới này. Và after if you have benefit before, nếu mà bạn cái benefit của bạn á mà nó kết thúc trước ngày 3 tháng 10 năm 2020 á, you still unable to return to work, và hai điều kiện ha, kết thúc trước và bạn vẫn chưa có thể mà quay lại làm việc được á, thì bạn có thể apply cho cái SEP này, nó sẽ tiếp tục và bạn sẽ tiếp tục nhận cái benefit. Chữ đó đọc là benefit. Ok, rồi what is continue to be sick if you have been ok, câu này cũng không có gì nhiều, chẳng qua là nó quá rõ ràng ha. Nếu mà tôi bị bệnh hoặc là không có được đi làm nè, sau ngày 3 tháng 10 nè, là giống như ở trên đây nói 3 tháng 10 á, thì sẽ như thế nào đó. Nếu bạn có đủ cái insurance hour, là có nghĩa là bạn đi làm đủ cái số giờ mà đóng thuế bảo hiểm á, bạn vẫn có thể xin access your normal benefit after 16 week period cover. Đó, nó là sau 16 tuần này bạn vẫn có thể access được vô cái EI, vô cái gói benefit này. Đó, vậy thôi. Thì đây là cái mình thấy cái trang này nó tổng hợp mấy cái câu này rất là hay nè. Thì mình cũng sẽ để link cho các bạn bên dưới. Rồi, tiếp theo là mình sẽ nói về cái tạo account. Thì mình sẽ không để link, tại vì link á, qua 5 tháng thì nó sẽ thay đổi, có thể nó thay đổi và các bạn sẽ không access được nữa. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cách mà mình vô cái chỗ để mình tạo. Thì đầu tiên là các bạn lên canada.ca ha, canada.ca. Đó, thì nó sẽ ra cái trang này, English, nếu vào tiếng Pháp bấm tiếng Pháp. Rồi vào đây thì bạn sẽ thấy được là nó có chữ sign to an account nè. Đó, nếu mà của bạn nó không có cái này thì bạn sẽ search ở ngoài thêm chữ sign. Nếu bạn lên Google đi, rồi canada.ca, rồi sign. Đó, bạn search cái cụm từ này nó sẽ vô thẳng ở đây luôn. Đó ha, nó sẽ vô thẳng trang này. Còn nếu mà bạn đã vô rồi á, thì thường người ta sẽ để những cái link này, những cái link mà nhiều người ta quan tâm á, thì bạn có thể vô thẳng đây luôn, cũng là vô cái trang đó. Ok ha, thì nó sẽ vô account thì nó sẽ có nhiều loại. Nhưng mà nếu các bạn mà đã nộp visa, đi nộp permit này nọ đó, thì các bạn cũng sẽ biết cái đường link này là để đi vô cái CIC nè, để các bạn có thể tra cái thông tin mà lúc mà mình apply visa đó. Thì nhiều bạn biết cái này rồi. Thì bây giờ mình sẽ vô cái my account của CA để mình đăng ký cái này ha. Rồi khi bạn click vào đây thì đây là những cái thông báo mới. Khi mà cái thời hạn mà hoàn thuế, quyết toán thuế á, thì nó sẽ bị được dời lại vào ngày 6 tháng 1 năm 20 này, 1 tháng 6 năm 20 này. Rồi này là thông báo mới thôi. Ok. Đó, thì các bạn sẽ có các option, các lựa chọn để có thể sign in vô. Một á, là bạn chọn cái partner này là những cái mà doanh nghiệp, ví dụ như là ngân hàng nè, National Bank nè, đó, ngân hàng trực tuyến nè, TD Bank. Nói chung là bạn có những cái ngân hàng này thì bạn có thể kiểu là giống như sign in bằng Facebook vậy đó. Đó, nếu mà bạn muốn cái này, nhưng mà sign in bằng cái này thì bạn cũng phải làm những cái bước sau thôi, nên mình chọn cái option 2 cho nó dễ nhất, là bạn cứ nhấn vào CI Register nè. Ok, rồi mình sẽ chờ. Ok, ở đây thì nó sẽ hiện ra cái bảng để bạn nhập vào, để bạn validate cái thông tin của mình. Thì ở đây mình sẽ là Social Insurance Number, đó là ở đây mình sẽ pass cái số, tại mình đăng ký rồi nhưng mà mình đã thử lại thì nó vẫn cho mình bấm vô, cho nên mình thử lại, mình làm lại cho các bạn xem. Thì ở đây cái số mình sẽ làm mờ ha, các bạn sẽ gõ vô cái số của bạn.
Ok, cái số này thì lúc mà bạn có cái study permit hoặc là bạn có work permit á, thì bạn đi qua đây, lúc mà bạn sẽ đi đến cái Canada Service á, để bạn đăng ký cái số SIN này. Thì khi mà đăng ký thì người ta sẽ cấp cho bạn một cái số SIN trong một cái thẻ. Nếu mà long term thì bạn sẽ có một cái thẻ giống như thẻ bằng lái xe đó. Còn mình là giống như dạng 1 năm short term á, thì nó sẽ cho mình một cái tờ giấy, trên tờ giấy ghi thông tin của mình xuống, cái số insurance number đó. Ok, base vô đây ha. Rồi next qua đó thì nó sẽ ra cái trang này. Thì mình sẽ gõ cái postal code. Thì bạn gõ cái postal code cái nơi bạn đang ở. Chỗ này thì mình nó ghi là bạn có thể cách ra, cũng không cần cách ra hoặc là gì hết, bạn nói chung là sao cũng được, ở đây nó không quá khắt khe. Đó, zip code ha. Ok, rồi ví dụ ngày sinh nhật, rồi năm ở đây thì mình gõ 4 số ha. Rồi ở đây cái dòng thứ ba này là cái dòng quan trọng nhất. Mình bị sai cái dòng này, các bạn lưu ý ha. Chỗ này mình bị sai cái dòng này á, tại vì nếu mà các bạn sai một trong những thông tin này á, ngày sinh nhật với lại cái postal code, nói chung là nó sẽ làm một cái thông tin liên kết lại. Thì khi mà cái dòng thứ ba này nè, nếu như bạn chưa khai thuế, chưa bao giờ khai thuế ở Canada, thì bạn sẽ chưa có cái account trên chính phủ, bạn chưa có cái thông tin trên chính phủ á, thì chỗ này bạn sẽ gõ là không. Ok, còn nếu như mà các bạn đã khai thuế rồi, giống như mình khai thuế nhưng mà mình nhờ một công ty khai thuế người ta khai giùm, thì khi người ta khai thì chính phủ người ta sẽ có cái thông tin của mình trên cái chi cục thuế của người ta rồi, nhưng mà mình chưa có tạo account này, thì khi đó những cái thông tin đó của mình nó đã được link, nó kết nối lại với nhau hết rồi, nên khi mà bạn gõ sai á, chỗ này nó sẽ báo lỗi ha. Ở đây là mình sẽ cho các bạn xem cái phần báo lỗi nè. Đó, cái phần báo lỗi nó giống như vậy ha. Ok, nếu như bạn nạp sai quá 5 lần thì nó sẽ lock luôn cái số SIN này của bạn lại, thì bạn sẽ không thể nào mà bạn gọi là không thể nào mà làm được nữa. Lúc đó bạn phải kinh nghiệm đau xót giống như mình á, là mình phải gọi điện lên chi cục thuế để gặp agent. Và các bạn biết á, mình gọi điện từ 1 giờ rưỡi trưa đến gần 4 giờ chiều, mình để máy reo liên tục luôn, gọi liên tục luôn, gọi tổng đài mà cho nó chạy nhạc tiếng tan nguyên một 2 tiếng 3 tiếng rưỡi đồng hồ đó thì mới có người bắt máy. Nên các bạn đừng có rơi vào cái trường hợp đau xót như mình ha. Rồi chỗ này nhớ nha, nếu như bạn chưa có account, chưa bao giờ khai thuế trên chính phủ chưa biết bạn là ai, thì bạn ở đây bạn để số 0. Ok, còn nếu như mà bạn chính phủ biết rồi á, thì bạn đọc ở đây nè, bạn xin nhập cái amount, cái số number ở line 10100 nè, đó, của cái năm 2019 return của bạn nè. Có nghĩa là tại vì cái số SIN của mình đã được khai trên chính phủ rồi, thì người ta mới kêu là mình nhập cái số line này. Thì khi mà bạn nhận cái assessment á, ở đây là một cái assessment của chính phủ gửi về nè, đó, thì bạn sẽ có thể thấy ở đây nó có những cái line ha, nó có những cái line, thì ở đây là line máy nè. Thì nếu như của trường hợp của các bạn á, mà nó hiện lên line 10100 á, thì bạn nhìn ở đây 10100 nếu bạn có thì bạn điền cái số này vô, cái số tiền mà bạn amount ở đây, bạn điền vô cái chỗ đó, và chỉ điền đô la thôi, không có điền cent. Có nghĩa là ví dụ nó chấm 25 cent, chấm 40 cent gì đó thì không có điền, bạn chỉ điền ví dụ bạn được hoàn được 1.000 đô chẳng hạn, thì bạn ghi là 1.000 đô đó, ví dụ vậy ha. Thì ở đây mình không có cái like đó, thì khi mà mình gọi lên agent á, người ta nói á, là tại vì mình nhập sai, mình không biết đúng cái like đó. Thật ra cái like 101 của mình á, nếu mà các bạn có cái like này nè, số 1500003 số 0 nè, đó, thì bạn sẽ nhập cái số này ha vào trong cái ô này đó. Khi đó bạn ví dụ như mình nhập là 52. Ok, mình next thử nha. Cái này tại vì mình link rồi á, cái này mình link rồi trên, thành ra là nó không cho nữa đó.
Thì nếu mà các trường hợp của các bạn thì khi mà bạn bấm vô nó sẽ chuyển qua một cái trang tiếp theo, là nó sẽ nói bạn là sẽ gửi một cái CIA security code. Bạn vô bạn đăng ký email rồi gì đó, nó những cái thông tin username password gì đó, những câu hỏi quên password vân vân và vân vân đó. Vô đó bạn nhập những cái thông tin đó xong thì bạn sẽ kết thúc cái quá trình tạo account. Thì cái chỗ phức tạp là cái chỗ này nếu mà bạn đã từng thay thế qua công ty rồi á, mà bạn nhập sai cái này quá 5 lần á, nó lock bạn lại thì bạn sẽ không thể nào mà bạn mở ra được nữa. Nên chú ý chỗ này là cái điều mình lưu ý. Thì sau khi bạn account xong thì bạn có thể vào bên đây sign in my account, rồi mình login vô, nó sẽ chuyển bạn qua một cái trang login đó. Ở đây mình có để sẵn tại mình lưu rồi đó. Vô thì ok rồi, nó giống như bên CIC á, bạn log vô thì nó sẽ báo những cái này đó. Thì nếu mà bạn vô được tới đây thì mình coi là giống như là coi như là bạn đã hoàn thành được, tạo được cái account. Thì bây giờ mình chỉ cần khi mà cái benefit mà mới này mở vào ngày 6 tháng 4 này tới á, thì nó sẽ hiện ở đây hoặc là nó hiện ở đâu đó nên người ta sẽ hướng dẫn. Thì bạn giống như cái dạng này nè, là benefit for child nè đó, bấm vô bạn bắt đầu apply, điền thông tin này nọ thôi. Nó rất là đơn giản. Ok, thì các bạn mỗi người á, nếu mà bạn đi làm hợp pháp ở bên này có số SIN này nọ, đi làm hợp pháp đóng thuế đàng hoàng, thì bạn nên tạo một cái account này để mình quản lý cái chi tiêu, cái thuế mà mình đóng vào. Ok, thì đây là cũng kết thúc cái phần hướng dẫn của mình. Thì nếu mà các bạn có thắc mắc hoặc có những cái gì đóng góp, các bạn cứ comment ở bên dưới nhé. Ok, bye bye các bạn.